Trong thế giới One Piece, con số 5 tỷ Beji là một cột mốc huyền thoại. Nó thường chỉ dành cho những vị vua, những kẻ thống trị biển cả như Dâu Trắng hay Goldie Roger. Nhưng bạn có tin không? Có một trái ác quỷ duy nhất được chính phủ thế giới định giá công khai lên tới 5 tỷ Beji, ngay cả khi người ăn nó chưa làm gì cả. Không phải trái Nika thần thánh của Luffy, cũng chẳng phải trái chấn động của Dâu Đen. Đó chính là Obe Obe no Mi, trái phẫu thuật đang nằm trong tay bác sĩ tử thần Trafalgar Law. Tại sao nó lại đắt giá đến mức điên rồ như vậy? Là vì khả năng cắt đôi hòn đảo, hay vì sức mạnh thức tỉnh đã hạ gục cả tứ hoàng Big Mom? Câu trả lời thực sự đáng sợ hơn bạn nghĩ rất nhiều. Hôm nay, chúng ta hãy cùng mổ xẻ trái ác quỷ bá đạo gần như bậc nhất One Piece này nhé. Trước khi nói về sức mạnh, chúng ta phải nhớ về cái giá để Law có được nó. Obe Obe no Mi không phải là món quà của tham vọng, mà là sự cứu rỗi. Korazon, người ân nhân của Law, đã hy sinh mạng sống để ép cậu ăn trái này nhằm chữa căn bệnh trì hổ phách. Về cơ bản, Obe Obe no Mi thuộc hệ Pazamesia. Nó cho phép người ăn tạo một không gian và toàn quyền điều khiển, kiểm soát, sắp xếp định hướng các vật thể ở bên trong đó. Kỹ năng cốt lõi nhất và là điều kiện tiên quyết để Law sử dụng mọi chiêu thức chính là Zoom. Law tạo ra một vòng cầu năng lượng màu xanh lam. Và trong căn phòng đó, Law là chúa, anh ta có thể phẫu thuật bất cứ thứ gì từ xa mà không cần chạm vào đối thủ. Kỹ năng hắc não nhất chính là Sembo. Law có thể hoán đổi vị trí của bất kỳ vật thể nào trong Zoom. Hãy tưởng tượng bạn đang đấm hắn. Bụp, tự nhiên bạn lại đang đấm vào chính đồng đội của mình. Đây được xem là kỹ năng hỗ trợ đỉnh cao nhất One Piece. Tuy nhiên, Obe Obe no Mi có một điểm yếu chí mạng, nó ngốn thể lực cực kỳ khủng khiếp. Càng duy trì Zoom lâu, Law càng kiệt sức. Đó chính là lý do Law luôn phải tính toán từng giây trong trận chiến. Law không chỉ là hỗ trợ, anh ta còn là một sát thủ gây sát thương chuẩn. Nếu như Luffy dùng nắm đấm vật lý, thì Law tấn công thẳng vào nội tạng, gây sốc tim đối thủ. Nhưng đáng sợ nhất ở dạng thường phải là Gamma Knife. Law tạo ra một lưỡi dao năng lượng, đâm xuyên qua da thịt mà không để lại vết thương ngoài, nhưng lại phá hủy nát nội tạng bên trong. Kể cả những quái vật da dày thịt béo như Kaido hay Big Mom, lớp da rồng hay Haki vũ trang cũng không thể bảo vệ được tim gan phèo phổi bên trong. Đó là cách Law bào mòn máu của các bốt khủng. Và đừng quên chiêu mét, chiêu thức móc tim đối thủ ra ngoài. Một khi tim nằm trong tay Law, sự sống của kẻ đó coi như đã tắt. Nhưng tất cả những thứ trên mới chỉ là màn khởi động. Tại Wano, Law đã cho chúng ta thấy đẳng cấp thực sự, sự thức tỉnh. Điểm yếu của Law là phải tạo ra cái zoom khổng lồ rất tốn sức. Khi thức tỉnh, thay vì bao trùm không gian, Law nén cái zoom đó lại, phủ trực tiếp lên thanh kiếm của mình. Nó gọi là ki zoom. Với kỹ thuật gây mê, thanh kiếm của Law có thể xuyên qua mọi vật cản mà không gây đau đớn, không bị cản trở bởi haki phòng thủ. Sau khi thanh kiếm đã nằm sâu trong cơ thể đối phương, Law kích hoạt Shock Wind, một luồng sóng xung kích điện từ nổ tung từ bên trong. Tưởng tượng như bạn bị sét đánh ngay trong dạ dày vậy. Big Mom đã phải gãy xương sườn vì chiêu này. Và đỉnh cao là Puncture Wind. Law kéo dài thanh kiếm xuyên qua cơ thể Big Mom, xuyên qua cả hòn đảo bay, cắm thẳng xuống lòng đất Wano. Vụ nổ tạo ra cái hố khổng lồ cạnh kinh đô Hoa. Nhưng chi tiết khiến mình nổi da gà nhất lại là chiều Jizum, Salan. Law xóa bỏ mọi âm thanh xung quanh Big Mom. Đây không phải đòn tấn công, đây là chiến thuật chặn họng Big Mom gọi cứu viện. Và hơn hết, đó là sự tri ân đầy xúc động mà Law dành cho người cha nuôi Korazon, người sở hữu trái tính lặng. Quay lại câu hỏi ban đầu, tại sao lại là 5 tỷ Beji? Giá trị thực sự của Obe Obe no Mi nằm ở kỹ năng tối thượng mà Doflamingo khao khát, phẫu thuật trường sinh bất lão. Năng lực này cho phép người dùng thực hiện một cuộc phẫu thuật đặc biệt, mang lại sự trẻ trung vĩnh cửu cho người khác. Họ sẽ không bao giờ già đi và có thể là không bao giờ chết vì tuổi tác. Nhưng cái giá phải trả là tuyệt đối. Người thực hiện phẫu thuật tức là Law sẽ phải chết ngay lập tức. Law biết điều này và anh đang nắm giữ chìa khóa của sự bất tử trong tay. Một giả thiết dùng mình được đặt ra, nếu năng lực này tồn tại, liệu đã có ai trong quá khứ đã được hưởng nó chưa? Imu, Mu Lao Tinh, phải chăng đó là lý do họ cai trị thế giới suốt hơn 800 năm qua? Từ một cậu bé sắp chết vì bệnh tật, Law đã trở thành một trong những nhân vật quan trọng nhất kỷ nguyên mới nhờ Obe Obe no Mi. Không chỉ là sức mạnh, đó là trí tuệ chiến thuật đỉnh cao. Obe Obe no Mi trong tay Law thực sự là một kiệt tác. Theo bạn, liệu đến cuối chuyện, Law có hy sinh tính mạng để dùng phẫu thuật bất tử cho Luffy hay ai đó không? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận nhé. Đừng quên like và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video phân tích One Piece tiếp theo. Cảm ơn và hẹn gặp lại!